máy khoan búa hoặc là khoan động lực của Bosch GBH2-28DFV các bạn nha. Đó, bây giờ các bạn nhìn ngoài thùng nó như thế này thôi. Chúng ta sẽ khui bên trong thùng có gì nha. Máy này được bảo hành 1 năm các bạn ạ. Rồi, phía trong thùng của chúng ta vừa mở ra thì chúng ta sẽ thấy được cuốn sách hướng dẫn sử dụng. Các bạn lưu ý lên đọc cuốn sách hướng dẫn sử dụng này để chúng ta làm máy được hiệu quả hơn và tránh hư hỏng không những cái không cần thiết. Và các bạn nếu mà các bạn đọc những cái này thì nó sẽ có một số cái lỗi mà thông dụng đó các bạn, máy không chạy hay như thế nào đó thì nó cũng sẽ thể hiện trong này, thì các bạn là hỗ trợ là nó sẽ tốt hơn ha. Rồi thứ hai đó là phiếu bảo hành sản phẩm các bạn nha. Và đây là cây thước các bạn ạ. Cây thước này là giúp chúng ta khoan được đúng cái lỗ 10 như một luôn các bạn dắt vô cái tay cầm thôi. Rồi tiếp tục đó là một cái tay cầm Bosch. Và một phụ kiện không thể thiếu nữa chúng ta nữa đó là cái đầu khoan này là cái đầu khoan chuyển đổi đầu khoan thành đầu khoan thường nha các bạn nha, đầu khoan cặp đó các bạn chỉ cần nhổ ra các bạn gắn vô thôi ha. Và tiếp tục nó là cái thành phần không thể thiếu của chúng ta là cái máy. Máy này là máy GBH2-28DFV nha các bạn nha. Máy này được bảo hành 1 năm chính hãng của Bosch. Và tiếp tục chúng ta sẽ nhìn trên đây thấy nó sẽ có một cái ký tự đó là chống rung nha các bạn nha. Máy này là chống rung control này các bạn này. Có cái biểu tượng là cái biểu tượng mà giống như sơ đồ hình xin này các bạn này. Đó. Rồi ở phía trên đầu thì nó sẽ chia hai đầu, một đầu là cặp và một đầu khoan SDS Plus nha các bạn nha. Máy này là máy khoan 3 chức năng. Các bạn có thể nhìn thấy nó sẽ là có chức năng khoan sắt, có chức năng khoan bê tông và có chức năng búa là chức năng đục đó các bạn ạ. Và nếu mà chúng ta muốn vặn thì chúng ta đè cái phím đỏ xuống và chúng ta bật qua nha các bạn nha. Và muốn trở về bê tông thì chúng ta chỉ cần bật về lại thôi. Khi nào các bạn nhấn vào các bạn quay, khi nào nghe cái tắt một cái thì nó mới đạt nha các bạn nha. Nếu trường hợp các bạn không nghe cái tắt mà các bạn khoan thì nó sẽ bị hư đầu nhông đó các bạn ạ. Đó, bây giờ chúng ta sẽ bật thử cho các bạn xem, đó là khoan quay trái đầu búa. Và phía sau của nó sẽ có một cái tem nằm phía bên dưới này các bạn này. Máy này sản xuất tại China. Công suất của nó là 820W nha các bạn nha. Đây có số series của máy. Và đây là công tắc. Và phía trên này là có một cái công tắc đảo chiều các bạn ạ. Các bạn gật lên gật xuống, nếu gật lên thì nó đảo chiều vào, gật xuống các bạn đảo chiều ra. Các bạn muốn giữ cái máy khoan này được thì các bạn chỉ cần nhấn vào và các bạn giữ cái phím nhỏ này các bạn nè. Đó. Đó. Rồi bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem lại cái máy khoan Bosch GBH2-28DFV nha các bạn nha. Rồi tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn về dòng máy khoan động lực của Bosch 3 chức năng. Các bạn yêu thích kênh của tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ trợ tôi làm một số hàng khách hàng mới. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.